có thời gian để giới thiệu cho các bạn cái công việc mới của mình. Môi trường làm việc ở đây của mình rất là international ấy. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với kênh YouTube của mình. Rất lâu rồi mình không làm vlog. Từ cái lần mà cuối mình đi Đà Lạt trip với các bạn của mình thì mình đã ngừng vlog. Bởi vì sau khi mà mình quay trở lại Đức và lịch trình của mình khá là bận rộn, bởi vì mình bắt đầu có một công việc mới, một công việc gọi là working student mới. Và sau đó mình cũng bắt đầu một cái new semester ở trường của mình nữa. Thế nên là mình khá là bận rộn và bây giờ mình mới có thời gian sau khi mình nghĩ là 5 tháng thì mình mới có thể ngồi lại đây và quay một cái vlog tiếp theo cho các bạn. Là mình đã thi xong tất cả các môn và cuối cùng thì mình cũng có thể có thời gian để giới thiệu cho các bạn cái công việc mới của mình. Các bạn đã theo dõi trên Facebook của mình hoặc là trên Insta của mình thì mình đã có một công việc mới từ tháng 10. Đó là working student ở Hyundai Clovis, Europe. Lát nữa mình sẽ dẫn các bạn đến công ty của mình để xem là công ty của mình nhìn như thế nào nhé. I only came over 'cause all my friends said I should get out more. Smile and nod at all of the small talk, but keep looking for the door. Then cut to you across the room in your vintage Levi's. What do I do with this view? Wait, hold up, is this a meet cute? Oh my god, like Rachel McAdams in the Notebook, 'cause I keep on staring and the whole world stops. Theme song is playing, just a Friday night, but it feels like the start of the rest of my life. The lights and cue the slow motion, camera close up on your face. It's almost a little too perfect. Heartbeat starts picking at base. Then cut to me and I see our whole life together. What? Don't blame me, just a dream. Oh, this is absolutely a meet cute. Oh my god, like Rachel. Ta-da! Mình đã chuẩn bị xong rồi. Hôm nay mình tết tóc bởi vì là gió ở Hamburg rất là mạnh và mình không muốn là hôm qua mình vừa mới gội đầu và hôm nay mà xõa tóc đi làm thì ra ngoài gió Hamburg quật, thế là thành tổ quạ và tóc coi như là bết luôn. Mình không muốn như thế nào, mình đã thích tóc. Hôm nay trời nắng, mình đi làm, mình hy vọng đây sẽ là một ngày đi làm năng suất. Bởi vì mình không biết với mọi người thì như thế nào, nhưng mà ở Hamburg và ở các nước ở châu Âu ấy thì vào mùa đông thời tiết rất là xấu và hầu như là đều âm u, mịt mù và tỷ lệ trầm cảm vào mùa đông ở bên này rất là cao. Lý do là bên này thiếu vitamin D, thiếu ánh sáng mặt trời, vì thế nên là những cái ngày mà nắng hiếm hoi như này chúng mình cực kỳ là trân trọng luôn. Thế nên là những cái ngày như này mọi người sẽ xấu ra ngoài đường. Mình vẫn nhớ là lần cuối cùng mình làm vlog là vào mùa hè và lúc đó trời nắng cho đến tận 7 giờ tối, 10 giờ tối. Nhưng vào mùa đông ý, thì đến tầm 5 giờ chiều là trời đã tối om rồi. Thậm chí bây giờ là may là còn sang mùa xuân rồi, là tầm 4 rưỡi 5 giờ chiều trời nó vẫn hơi sáng sáng. Chứ cái đợt mà tháng 10, tháng 11, 12, đặc biệt là tháng 12 thì là tầm 4 giờ chiều trời đã tối om rồi. Mà ở Hamburg còn hay mưa nữa, nên là gió bão, nên là kiểu mỗi lần đi ra khỏi nhà rất là mệt mỏi. Nhưng mà hôm nay mình nghĩ là sẽ là một ngày tuyệt vời để ra khỏi nhà. Tại mình đang làm working student export import xuất nhập khẩu của Hyundai Clovis chi nhánh Hamburg. Thì đây là một tập đoàn liên quốc tế, thế nên là môi trường làm việc ở đây của mình rất là international ấy. Và vì thế nên là ban đầu khi mà mình mới bắt đầu đi làm thì mình cũng hơi lo là thôi chết rồi, kiểu mọi người ở đây mọi người có nice không, mọi người có thân thiện không, làm việc của mọi người có kèn cỡ nhau hay không, thì giống như trong mấy bộ phim ấy, tại vì mình lậm phim quá. Nhưng mà trái ngược lại với những cái lo lắng của mình thì công ty của mình cực kỳ là môi trường làm việc rất là thân thiện và rất là healthy and balance luôn.
mọi người ở đây thì không phải chỉ có mỗi người Đức mà cũng có những cái người khác, đất nước khác nữa như kiểu Hungary hay là thậm chí là châu Á, kiểu Trung Quốc, Việt Nam, Hàn Quốc như mình. Thật ra là cũng dễ hiểu thôi, là bởi vì đây là một công ty gọi là international ấy, thì nhân viên làm việc ở đây thì đều là đến từ nhiều đất nước khác nhau, và thậm chí là đây là công ty mẹ của Hyundai là ở Hàn Quốc, thế nên là số lượng nhân viên người Hàn Quốc ở đây làm việc rất là đông. Thế nên là mặc dù đi làm nhiều khi mình cảm thấy là cái rào cản ngôn ngữ của mình không còn phải là với người Đức ấy, mà là với người Hàn ấy mọi người. Nhiều khi là họ giao tiếp với nhau bằng tiếng Hàn mình không hiểu họ nói cái gì luôn. Mình còn đang suy nghĩ là nếu mà làm ở đây lâu rồi không biết là có nên đi học tiếng Hàn bổ túc không để có thể hiểu được đồng nghiệp của mình nói gì ấy. Nhưng mà thôi, sống với tiếng Đức và tiếng Anh thôi là mình cảm thấy quá đủ rồi. Thêm một điều nữa là công ty của mình, người Đức ở đây rất là thân thiện. Ngày trước mình có một cái video mình nói về là người Đức ở trường của mình họ không thân thiện cho mấy, và hầu như mình gặp vấn đề rào cản về làm thân với những người bạn người Đức của mình ở trên trường. Nhưng mà ngược lại ở công ty của mình, những người Đức ở đây lại cực kỳ thân thiện và họ cực kỳ gọi là helpful luôn ấy, là cực kỳ sẵn sàng giúp đỡ mình trong tất cả trường hợp. Vì mình mới đi làm ở đây từ tháng 10, tức là 5 tháng, thì mọi người ở đây kiểu nghĩ mình luôn luôn kiểu coi mình là kiểu đứa em gái của phòng ấy, nên mọi người luôn luôn kiểu thỉnh thoảng mọi người sẽ ra hỏi mình là Cano mày có làm việc có vướng bận gì không, có khó khăn gì không thì tao có thể giúp đỡ mày này nọ kia. Đấy, kiểu mọi người rất là tốt và mình có thể hỏi bất kỳ một ai trong văn phòng của mình, họ sẵn sàng sẽ trả lời tất cả những cái câu hỏi ngớ ngẩn nhất của mình đặt ra. Thế là mình cũng hay đặt những câu hỏi khá là ngớ ngẩn, nhưng mà họ lại rất thích nghe những câu hỏi của mình, vì họ bảo là nhờ những câu hỏi ngớ ngẩn của mày mà có nhiều khi tao tự nghĩ ra ý tưởng này cho cái công việc của tao làm kiểu đấy. Mình trong công ty của mình thì thời gian đầu ấy, khi mà mình đến công ty của mình ấy, thì là mình có 1 tháng training, và trong 1 tháng training đấy mình đã được tất cả mọi người trong văn phòng training kiểu như là từng mảng một của export vậy. Trong ngành export import và customs clearance ấy, thì mình sẽ đều được training từng mảng luôn, và mình cảm thấy rất là cảm kích vì điều đấy. Mình cảm thấy mình học được rất là nhiều, gần như là nếu mà chỉ đi học thôi thì mình sẽ không có được những cái trải nghiệm đấy. Nhưng mà nhờ việc đi làm thì mình đã có những cái trải nghiệm thực tế về cái công việc thực tế là mọi người sẽ làm như thế nào, kiểu thoát ly khỏi lý thuyết thì mọi người sẽ làm như thế nào. Và trong cái thời gian đấy bình thường mọi người sẽ chỉ có một trainer đúng không, mọi người sẽ chỉ có một anh hướng dẫn thôi ấy. Nhưng mà mình lúc đầu mình cũng có một anh hướng dẫn, sau đấy mình kiểu sau đấy lại trưởng phòng của mình lại sắp xếp thêm một người khác rồi, mình ở một cái mảng khác. Thế là gần như là trong vòng 3 tháng đầu tiên mình đã được tất cả mọi người trong văn phòng của mình thành người hướng dẫn của mình. Đấy cũng là một cơ hội tốt để mình bonding với mọi người, mình thật sự là kết nối với mọi người, mình thân với mọi người hơn ý. Bởi vì gần như là cái đặc thù cái công việc của bọn mình ấy là hầu như là chỉ là ngồi làm việc, không có tương tác nhiều lắm với đồng nghiệp. Chỉ những cái lúc nào mà cậu cần đưa ra một cái giải pháp chung cho một cái vấn đề gì đấy chung thì mọi người mới quay lại nói chuyện với nhau. Nhưng mà hầu như là mình sẽ kiểu tập trung ngồi tại chỗ của mình và giải quyết cái vấn đề của mình thôi, và làm việc với khách hàng của mình thôi. Nhưng mà và thỉnh thoảng cậu quay ra nói chuyện phiếm với nhau một xíu thôi, cậu gần như là để gọi là gì nhỉ, gần như là xả stress một chút sau một khoảng thời gian kiểu tập trung kiểu khá là căng thẳng ấy. Thế nên là nếu mà mình không có một cái vấn đề hay là một cái mutual task nào với đồng nghiệp của mình thì thường là mình sẽ chỉ có xã giao cậu chào, kiểu xin chào xong tạm biệt lúc về thôi ấy. Gần như là phải có việc làm chung với họ thì mới có cơ hội để gọi là thân nhau hơn. Đấy, thế là mình cảm thấy là may mắn vì mình đã được mọi người giúp đỡ của mình và chỉ dạy mình trong 3 tháng đầu tiên. Có một cái đặc thù công việc của mình khá là thích, đó là nó không lặp đi lặp lại nhàm chán theo từng tháng ấy, mà mỗi tháng trưởng phòng của mình sẽ giao cho mình một cái nhiệm vụ mới, một cái challenge mới, một cái thử thách mới, khiến cho mình kiểu phải làm mới bản thân, phải lúc nào phải suy nghĩ mình phải cố gắng hơn. Đấy là mình cảm thấy rất là hay. Và đặc biệt là trưởng phòng của mình cực kỳ là thân thiện và cực kỳ là giỏi trong việc gọi là lead người khác luôn. Mình không biết dùng từ gì nhưng mà kiểu anh ấy luôn luôn cố gắng để tạo động lực cho mọi người, động viên mọi người, không gần như là luôn tạo được cái không khí vui vẻ khi làm việc ấy. Và anh ấy luôn luôn sẵn sàng giúp đỡ mình. Hôm qua mình kiểu có đi làm và gặp một cậu số trục trặc với cả một khách hàng của mình ấy. Và khách hàng của mình thì kiểu họ gọi điện cho mình kiểu qua điện thoại ấy. Thì lúc đấy mình rất là hoảng, bởi vì là nói thật là kiểu mình trên trường mình học marketing ấy, như là mình không hề biết gì về xuất nhập khẩu luôn. Thế nên là nếu mà kiểu họ kiểu giải quyết rủi ro trực tiếp với khách hàng ấy, nhiều khi mình cảm thấy là căng thẳng, bởi vì gần như là chết rồi, bây giờ mình nên nói gì với họ ấy. Chả lẽ là kiểu họ cứ hỏi câu hỏi nào mình sẽ lại phải đợi tí quay ra hỏi anh trưởng phòng là cái đây là cái thế nào. Thế nhưng mà may là mọi thứ thuận lợi và suôn sẻ hơn bình thường. Thế là mình chỉ mắc bệnh căng thẳng quá là kiểu hay bị tâm lý ấy. Nhưng mà mình cảm giác như là sau mỗi những cái sự căng thẳng như thế, mình cảm giác là mình gọi là bước ra khỏi cái vòng an toàn của mình và thật sự là thoát ly khỏi cái bản thân mình của ngày hôm qua và tiến bộ trong ngày hôm nay ấy, kiểu thế. Nên là trong thời gian vừa rồi mình đã học rất là nhiều và cũng có mối quan hệ rất là tốt với đồng nghiệp của mình, và mình có một cái nhìn khác về người Đức nhờ những cái đồng nghiệp cực kỳ là thân thiện của mình. Người Đức họ cực kỳ chủ động là đi ra nói chuyện với bọn mình và hỏi luôn. Và kiểu lần đầu tiên khi mà mình đến thì họ thậm chí họ còn ra họ bắt tay với mình còn trước cả những cái người nước ngoài ở công ty của mình cơ. Nhưng người Đức họ còn ra họ bắt tay hỏi mày tên là gì, họ còn cố gắng để phát âm cái tên thật của mình, kiểu thay vì họ phát âm được Cano rồi họ muốn phát âm từ Khánh Ngọc cơ.
Và thậm chí là họ còn bảo là ô mày đến từ Việt Nam mà ô ấy tao thích phở của Việt Nam lắm rồi. Mình không biết nữa, nhưng mà kiểu ở đây lúc nào nghĩ đến Việt Nam họ cũng sẽ nghĩ đến phở. Và lúc nào cũng nghĩ ôi ôi, lúc nào nhìn mình cũng bảo là ôi ôi mày kiểu có biết kiểu nhà hàng Việt Nam nào ở đây không, rồi giới thiệu với bọn tao được không, bởi vì tao rất là thích ăn phở Việt Nam, tao thích ăn đồ Việt lắm. Đấy là câu đầu tiên lúc nào cũng như thế. Và họ sẽ bảo là khi nào mày dẫn bọn tao đi ăn nhé. Đấy xong mọi người cũng biết nhiều về đất nước của mình đấy chứ cũng không đến nỗi là họ không biết gì cả. Tại vì cái hồi mà mình học STK ở Kassel ấy, hồi đấy khi mình nhắc đến Việt Nam hầu như mọi người đấy đều bảo ủa Việt Nam là gì, không có những người còn nhầm cả Thượng Hải là thủ đô của Việt Nam cơ. Thế nên là khi mình ở đây mình cảm thấy là cảm giác như là không cảm giác fit in với công ty của mình hơn, để mình bonding với mọi người hơn ở công ty của mình. Đấy. Và không nói nhiều nữa, và bây giờ mình sẽ dẫn mọi người đi thăm công ty của mình nhé. Hôm nay tuyết rơi nên trên cây còn phủ một lớp tuyết trắng và băng mỏng. Mặt trời cũng bắt đầu ló dạng nhưng trời vẫn rất lạnh. Đây là công ty của mình nhìn từ view đối diện. Đây là toàn bộ tòa nhà. Và bây giờ mình sẽ đi sang bên kia nha. Mình sẽ bước vào cái cổng này. Cái tòa nhà này nó có rất là nhiều cổng, nhưng mà cổng này là cái cổng mà dẫn thẳng đến văn phòng của mình. Đi vào đây. Mình khá là thích cái kiến trúc ở bên trong này. Thì nó rất là eco-friendly vì nó có cây ở trong này. Và đây là nhà kính mà mình rất thích kiến trúc kính. Cái thang máy ở đây nó cũng là thang máy bên ngoài trong suốt kính luôn. Mình sẽ bấm thang máy lên. Công việc chính của mình là nhận order hàng của khách hàng trong khối EU và sau đó xử lý dữ liệu đơn hàng, sắp xếp và book lịch với bên logistics partner công ty mình để giao hàng đúng hạn và kiểm soát, take care khách hàng từ khâu xử lý giấy tờ, hóa đơn, hợp đồng cho đến lúc hàng được xếp lên container và sẵn sàng được vận chuyển bằng tàu thủy. Đây là bàn làm việc của mình. Trông khá là đơn sơ, mình chưa chú trọng trang trí cho lắm. Máy tính và giấy nhớ là hai đồ dùng không thể thiếu trên bàn của mình, và công việc của mình yêu cầu tính toán và ghi nhớ khá là nhiều dữ liệu. Mình làm việc chủ yếu với Excel và một hệ thống chuyên dụng cho ngành Logistics và Sea Export, xuất khẩu đường biển, đó là CargoWise. Ngoài ra, phương tiện chủ yếu để mình giao tiếp với khách hàng là email và điện thoại. Nhờ việc đối thoại và làm việc với khách hàng và đối tác logistics hàng ngày mà khả năng sử dụng tiếng Đức của mình đã trở nên rất là tiến bộ, và mình cũng tích lũy được rất nhiều kinh nghiệm và kỹ năng quản lý Customer Relations và mà ở đại học mình sẽ không bao giờ được học. You said you couldn't give me your heart. Well, I knew. Và sau khi làm việc khoảng 2 tiếng, mình sẽ ăn trưa tầm 30 phút để sau đó vào làm tiếp.
Nếu hôm đó mình làm 8 tiếng thì mình sẽ được ăn miễn phí ở công ty cùng với các đồng nghiệp làm full time khác. Nhưng nếu làm ít hơn 8 tiếng thì mình sẽ phải tự chuẩn bị đồ ăn mang theo. Và hôm nay là một ngày như thế. I keep telling myself that I'm fine. It's not true. Hôm nay do không có thời gian nấu cơm nên mình đã chuẩn bị pasta sốt kem súp lơ mang theo ăn trưa. Cái này mình chỉ mất 15 phút buổi sáng là nấu xong rồi. Rất là nhanh gọn và tiện lợi, vẫn đảm bảo dinh dưỡng cho một ngày làm việc. Còn đây là view nhìn từ bàn làm việc của mình. Đằng trước là một tòa nhà văn phòng khác, bên cạnh là một nhà thờ. Cứ tầm 6 giờ chiều là nhà thờ sẽ đánh chuông, vì thế không cần xem đồng hồ, cứ đến tầm giờ đấy là chúng mình biết được là giờ tan ca. Thường sau khi ăn xong mình có một thói quen là uống một cốc trà nóng. Mình sẽ dẫn mọi người đi xem chỗ pha cà phê và trà của văn phòng mình nha. Đầu tiên là bỏ dĩa phải rửa vào trong máy rửa bát nè. Còn đây là chỗ lấy cốc. Đây là máy pha cà phê tự động với các nút khác nhau cho ra từng loại cà phê khác nhau như cappuccino, latte, macchiato, cà phê sữa, sô-cô-la nóng vân vân. Mình sẽ lấy nước nóng từ cái máy lọc nước bên cạnh nha. Rồi bỏ trà vào nào. Và rồi xong, đã xong công cuộc pha trà và giờ mình sẽ quay lại làm việc nha. I'm tired of searching for love. You calling me up to tell me you're down and turn right around. Searching for love. Đồng nghiệp của mình bình thường khá là vui vẻ và rất là tốt luôn. Khi họ có đồ ăn vặt gì họ cũng sẽ đem chia cho mọi người ở trong phòng ăn chung. Hôm nay mình được mấy cục sô-cô-la liền. Tuy hơi tiểu đường nhưng mà được mấy khi được ăn nhiều sô-cô-la thế đúng không? Just want to give you my heart. Why is it so hard? It's hard to explain the way it goes. I guess it's too late to say I'm yours. It's hard to explain the way Thỉnh thoảng mình cũng sẽ có những khúc mắc trong công việc mà không tự mình giải quyết được nên mình sẽ hỏi đồng nghiệp. Mình rất thích những lúc nhận trợ giúp từ đồng nghiệp của mình bởi vì mình học hỏi được rất nhiều điều sau mỗi vấn đề được giải quyết. Và đồng nghiệp của mình cũng rất vui tính nữa. Trong lúc cùng nhau tìm ra cách xử lý vấn đề, chúng mình đều cùng nhau thảo luận khá là vui vẻ. Tuy vấn đề thì nghiêm túc nhưng mà chúng mình vẫn không quên nói đùa để giúp không khí bớt căng thẳng. That? Okay. Ready? I thought you were going like a long time. Like Inga.
3 giờ 4 giờ chiều thì chúng mình sẽ ngồi nói chuyện phiếm một lúc với nhau, gọi là thời gian giải lao ngắn ngủi quý giá. It's not a question of me wanting or not. I'm tired of searching for love. You calling me up to tell me you're down, then turn right around. Searching for love, even some fun. Just turning me sour. What's this all about? All I'm gifted at is music. All I'm gifted at is art. This is people skills. I don't do this. Just wanted to give you my heart. Why is it so hard? It's hard to explain the way it goes. I guess it's too late to say I'm yours. It's hard to explain the way it goes. I guess it's too late to say I'm yours. Still my head on the daily. These days go by. Now I'm finding lately. Can't keep up with my side. I need some direction. Need some peace of mind. Mình vừa mới tan làm. Bây giờ mình sẽ đi về nhà. Trên đường về nhà mình sẽ phải đi in hợp đồng nhà. Có một cái thông báo nho nhỏ mọi người chưa biết là từ tháng 4 này mình sẽ chuyển sang nhà mới. Thực ra cái này cũng khá là bất ngờ, kiểu mình cũng không phải là đang đi tìm nhà ấy, nhưng mà kiểu mình cũng muốn chuyển nhà vì là ký túc xá của mình xa trường quá. Nếu mà bạn nào mà đã xem cái video trước của mình ấy thì là mọi người biết là kiểu nhà mình mặc dù ở ký túc xá nhưng mà nó lại xa trường khỏi là 45 phút và phải chuyển tàu liên tục, thế nên là khá là bất tiện. Hôm qua mình vừa mới ngủ trưa dậy thì nhận được thông báo từ bên ký túc xá là ra cho mình một cái nhà ở trong ký túc xá khác, nhờ kiểu cùng ở trong khu ký túc xá của Hamburg ấy. Ký túc xá này nó ở ngay cạnh trường mình luôn, gần như là đúng kiểu 8 giờ sáng vào lớp thì 7 giờ 55 ra khỏi nhà ấy. Điều đấy thì mình thấy cuộc đời mình cũng thật là bất ngờ, kiểu như kiểu là một miracle luôn, một cái điều thần kỳ luôn. Mình không nghĩ là như thế luôn ấy. Là đầu tiên là ở thật xa, rồi đấy ở thật gần, chứ không phải là ở. Ban đầu mình cũng không nghĩ là mình sẽ được may mắn là có nhà như thế, kiểu đợi 1 năm rưỡi như vậy. Bởi vì là thật sự là có nhà mà ở ngay cạnh trường như thế không phải điều dễ. Mà cách công ty của mình cũng có 15 phút đi tàu điện ngầm thôi, kiểu đi thẳng luôn ý, nên là mình cũng không phải lo lắng lắm. Thế nên là bắt đầu từ tháng 4 mình sẽ chuyển nhà mới. Hôm nay mình cũng muốn quay video này để lưu giữ cái kỷ niệm là ngày mình nhận được hợp đồng nhà mới và gần như bước sang một trang mới, năm mới bước sang một trang mới, nhà mới. Xong rồi cũng thực ra cũng không hẳn là công việc mới, cũng đã 5 tháng rồi nhưng mà kiểu mình chưa chính thức thông báo ấy, nên coi như cũng làm việc mới, nhà mới không, kỳ học mới, mọi thứ có vẻ như là đang dần lên rất lên và mình cảm thấy rất là phấn khích vì điều đấy. Cái nhà cũ của mình ấy, nó không hẳn là nhà cũ, bây giờ vẫn đang là cái nhà mình đang ở và mình chỉ ở cái nhà này thêm từ bây giờ cho đến lúc chuyển ra là 2 tháng. Thì là mình sẽ mỗi ngày mình trước khi đi học hay là đi làm mình phải dậy sớm trước 2 tiếng đồng hồ để chuẩn bị, để 1 tiếng trước 1 tiếng thì mình sẽ ra nhà đấy. Thế nên là nó rất là mệt mỏi. Còn cái nhà mới thì đi công ty chỉ mất 15 phút thôi, xong
mọi thứ nó đều tiện hơn ấy, gần trung tâm xong đi đâu cũng tiện. Như ở nhà cũ thì đi xa quá mức. Mặc dù là mình cũng hơi tiếc cái nhà cũ, bởi vì là mình đã bonding với cái nhà này cũng được 1 năm rồi. Và cái nhà cũ của mình là thật là nó cũng đẹp hơn là cái nhà mới. Nhà mới thì nó rẻ hơn, thì gần trung tâm hơn, tiện hơn tất cả mọi thứ, và phòng bé hơn, cũ hơn nữa. Nhưng mà thôi, mình sẽ chấp nhận. Thực ra cũng hơi buồn. Mình đã in xong hợp đồng rồi nè. Mọi người biết là sau khi mà mình ký vào cái hợp đồng này và mình chính thức gửi cái hợp đồng này đi thì là mình sẽ chính thức ràng buộc với hợp đồng nhà mới. Phải gửi email cho house manager, quản lý nhà cũ, là hủy hợp đồng nhà cũ vào cuối tháng 3. Và sau đấy mình có thể làm những cái thủ tục như là chuyển hộ khẩu này, hoặc là chuyển hộ khẩu đăng ký đóng tiền radio. Là bên Đức này nó có một cái khoản là mặc dù mình không có dùng radio, không có dùng TV, thế nhưng mà nó là một khoản bắt buộc mà mình phải đóng ý. Thế nên là mình có rất là nhiều thứ phải làm, sau đó mình cũng sẽ phải bảo với những gọi là roommate hiện tại của mình, đang ở bạn cùng nhà của mình, là mình sắp chuyển đi rồi, mình sẽ bàn giao nhiều thứ khác cho họ. Đấy, phải thay đổi người đứng tên đóng tiền radio nữa, bởi vì là ở cái nhà hiện tại mình đang ở là mình là người đứng tên đóng tiền radio. Thế nên là lúc mà chuyển đi thì khá là phức tạp, như cái khâu chuyển nhà khá là phức tạp, và nó không đơn giản như bình thường. Hôm nay là trời nắng rất là đẹp, mặc dù trời lạnh và mình thở ra khói luôn ý, nhưng mà trời rất là nắng rất là đẹp. Đây là ngày nắng hiếm hoi của Hamburg sau một thời gian âm u mưa bão suốt cả một tuần vừa rồi. Đúng là cái tuần vừa rồi là cái tuần kiểu rông bão mà mình cũng chẳng mới ra khỏi nhà mấy, bởi vì thời tiết rất là khó chịu. Nhưng mà đúng là sau cơn mưa trời sáng mọi thứ rất đẹp lên, thì mình đã quyết định là ngày hôm nay quay video cho các bạn xem. Đúng là kiểu sao hôm nay mình cũng xem lại cái lịch sử đăng vlog của mình ý. Đúng là phải mất 6 tháng để mình quay vlog cuộc sống của mình ở Đức. Sẽ recap lại những khung cảnh này của khu phố mình lần cuối để lưu giữ kỷ niệm trước khi chuyển đi. Bởi mình nghĩ là khả năng mình có thể quay lại đây khá là thấp, bởi mình cũng không có việc gì phải giải quyết ở ngoại ô cả ấy. Thế nên mình sẽ lưu giữ lại đây, và khi nào mình xem lại cái vlog này mình sẽ có thể nhớ lại những cái khoảng thời gian mà mình ở đây. Xin chào mọi người, mình đã về nhà rồi đây. Bên ngoài trời lạnh âm 4 độ. Thế nên là lúc về mình đang rất là sụt sịt. Thật sự sụt sịt luôn ạ. Và mũi mình, má mình kiểu đỏ ửng hết cả lên luôn ý. Và tay mình này, kiểu mình bị bỏng lạnh ý. Bên này kiểu nếu mà kiểu vào mùa đông mà không đeo găng tay thì sẽ bị bỏng lạnh. Kiểu tay mình kiểu 5 đầu ngón tay, 10 đầu ngón tay nó đỏ cả lên luôn. Và bây giờ mình sẽ ngồi ký cái hợp đồng nhà này và sau đó sẽ gửi cho ký túc xá qua email. Sau đó người ta sẽ email lại cho mình. Và nếu mà theo đúng thủ tục thì đầu tháng 4 mình sẽ chuyển vào nhà mới và mình sẽ bắt đầu các thủ tục dọn khỏi nhà cũ và chuyển nhà vào cuối tháng 3. Mặc dù là rời khỏi cái ký túc xá này mình cũng nhớ các bạn mình ở đây lắm. Thế nhưng mà vẫn sống trong cùng một thành phố thì nếu có duyên thì mình vẫn có thể gặp nhau và vẫn có thể hẹn nhau đi chơi. Tội là kiểu bây giờ mình sẽ không có những cái buổi mà qua nhà nhau vào những cái buổi tối xong rồi nói chuyện với nhau, xong rồi là liên hoan với nhau nữa. Thế nhưng mà mình hy vọng là kiểu chuyển sang nhà mới thì mình cũng sẽ có những người bạn mới cũng rất tốt với mình, và giống như là một cái khởi đầu mới trong năm 2023 của mình. Hiện tại thì trộm vía là mọi thứ đang rất là khá là thuận lợi, và mình cảm thấy mình rất là may mắn bởi vì có một cái công việc là hiện tại là đang khá là ổn định. Vậy là vlog của mình hôm nay đã là hết rồi. Mình sẽ chăm ra vlog nhiều hơn và sẽ chăm sân tập các bạn hơn. Và vlog này đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tuần sau nha.